New York, một ngày hè nóng bức năm 2010. Tại một quán cà phê, một người phụ nữ bước vào. Cô ấy có mái tóc đỏ rực rỡ, gương mặt xinh đẹp và thần thái của một doanh nhân thành đạt. Cô bờ chiếc MacBook, thong thả nhâm nhi ly cà phê. Anna không hề kết nối Wi-Fi của quán. Cô đang thiết lập một đường dây nóng kỹ thuật số bí mật. Và ở phía bên kia đường, bên trong những chiếc xe tải ngụy trang kín đáo, hàng chục cặp mắt của FBI đang dán chặt vào màn hình radar. Họ không nhìn cô bằng ống nhòm, họ đang ngửi sóng điện tử từ máy tính của cô. Người phụ nữ ấy tin rằng mình đang tàng hình, nhưng thực tế chiếc lưới về quanh cô đã được giăng ra suốt một thập kỷ. Chỉ ít phút nữa thôi, một trong những vụ bê bối gián điệp lớn nhất thế kỷ 21 sẽ phát nổ. Người phụ nữ đó là ai? Tại sao một cô gái trẻ đẹp giàu có lại khiến FBI phải huy động cả một chiến dịch phản gián khổng lồ đến thế? Cái tên mà chúng ta nhắc đến trong phần mở đầu chắc hẳn nhiều bạn đã từng nghe qua, Anna Chapman. Báo chí gọi cô là bông hồng lửa, là Mata Hari thời hiện đại. Vào năm 2010, hình ảnh của cô tràn ngập trên khắp các mặt báo toàn cầu. Không phải vì cô là một ngôi sao điện ảnh, mà vì cô là tâm điểm của một mạng lưới điệp viên nằm vùng tinh vi của Nga ngay trong lòng nước Mỹ. Hôm nay, chúng ta sẽ phân tích những sai lầm chết người trong nghiệp vụ đã khiến cô bị lộ tẩy. Hành trình của Anna Chapman để lại cho chúng ta bài học gì về sự lựa chọn và cái giá của lòng trung thành? Hãy cùng bắt đầu ngay bây giờ. Để hiểu được Anna, ta phải trở về nước Nga thời hậu Xô Viết. Anna sinh ra trong một gia đình bình thường. Cha của cô làm việc trong ngành ngoại giao và theo nhiều nguồn tin tình báo phương Tây, ông là một sĩ quan cấp cao của KGB. Lớn lên trong một gia đình như vậy, Anna hiểu rất rõ rằng chính trị và tình báo không phải thứ ta xem trên TV, nó ở ngay trong nhà bếp. Vậy nếu là bạn, lớn lên trong môi trường đầy rẫy bí mật như vậy, liệu bạn có chọn nối nghiệp cha mình hay sẽ tìm cách thoát ra? Và với Anna, cô chọn cả hai. Cô thông minh, tốt nghiệp loại ưu ngành kinh tế, nói tiếng Anh lưu loát. Cô kết hôn với một người đàn ông Anh Quốc, lấy họ Chapman và chuyển đến London. Ở London, giữa những bữa tiệc của giới tài chính, Anna dần lọt vào tầm ngắm của cơ quan tình báo đối ngoại Nga. Tại sao? Vì cô hội tụ đủ mọi yếu tố của một điệp viên hoàn hảo thời đại mới, trẻ, tham vọng, có vỏ bọc phương Tây hoàn hảo và sẵn sàng dấn thân. Năm 2009, cô đến New York mang theo một nhiệm vụ bí mật và bắt đầu cuộc đời hai mặt. Vỏ bọc của Anna tại New York là một nữ doanh nhân khởi nghiệp về bất động sản, nhưng công việc thực sự của cô diễn ra trong bóng tối. Và đây là lúc câu chuyện trở nên thú vị nhất. Hãy quên những chiếc máy ảnh siêu nhỏ hay mực tàng hình đi. Anna Chapman là đại diện cho thế hệ điệp viên công nghệ cao. Cách cô truyền tin về Moscow là một quy trình tinh vi. Hãy hình dung cảnh tượng này. Thứ Tư hàng tuần, Anna ngồi tại quán cà phê. Cô mở laptop nhưng không vào mạng. Thay vào đó, cô thiết lập một mạng kết nối máy tính với máy tính bí mật. Mạng lưới này vô hình, không có tên. Nó chỉ nằm im lìm chờ đợi đúng một tín hiệu duy nhất. Đúng giờ hẹn, một chiếc xe tải nhỏ mang biển số ngoại giao Nga chậm chậm lướt qua quán cà phê. Trong khoảnh khắc chiếc xe đi ngang qua, chỉ trong vòng chưa đầy 30 giây, máy tính trong xe tự động bắt tay với máy tính của Anna. Không một ánh mắt giao nhau, không một cái gật đầu. Dữ liệu được ném và mã hóa, bắn từ quán cà phê ra chiếc xe đang chạy với tốc độ chóng mặt. Những bức ảnh, bản đồ, thông tin về các quan chức Mỹ bay qua không khí. Nghe rất ngầu đúng không? Nhưng Anna đã mắc một sai lầm chết người. Cô không biết rằng chiếc xe tải đi ngay sau xe của Nga lại là của FBI. Các đặc vụ phản gián Mỹ trong chiến dịch Ghost Stories không dùng ống nhòm, họ dùng thiết bị máy ngửi sóng. Trên màn hình radar của FBI, họ luôn thấy một hiện tượng lạ. Cứ mỗi khi Anna có mặt, một luồng dữ liệu mã hóa cực mạnh lại bùng lên trong không gian đúng lúc chiếc xe ngoại giao đi qua. Và FBI đã chơi trò mèo vờn chuột. Họ âm thầm giải mã, họ biết chính xác địa chỉ MAC của máy tính Anna. Thậm chí có những lần FBI táo bạo đến mức cho điệp viên ngồi ngay bàn bên cạnh Anna giả vờ làm việc, nhưng thực chất là đang hack ngược lại vào đường truyền của cô. Anna tin rằng mình đang tàng hình trong không gian số, nhưng thực tế cô hoàn toàn trần trụi trước mắt kẻ thù. Tháng 6 năm 2010, FBI quyết định đã đến lúc cất lưới. Nhưng họ cần một bằng chứng thép, một hành động phạm tội quả tang. Họ quyết định giăng cái bẫy cuối cùng. Một đặc vụ FBI lão luyện đóng giả làm nhân viên lãnh sự quán Nga, lấy mật danh là Roman, gọi điện hẹn gặp Anna tại một quán cà phê vắng vẻ. Cuộc đối thoại sau đó đã đi vào lịch sử ngành phản gián
vì sự đấu trí tâm lý căng thẳng. Roman mở lời bằng một câu mật mã sai quy ước để thử phản ứng. Xin lỗi, chúng ta đã gặp nhau ở California mùa hè năm ngoái chưa nhỉ? Theo quy trình, Anna phải đáp lại đúng mật khẩu. Nhưng cô khựng lại, ánh mắt cô dao động. Cô nhận ra quy trình tiếp cận này có mùi, bởi vì thông thường cô không bao giờ gặp trực tiếp người đưa tin. Roman liền tung đòn quyết định. Hắn đặt lên bàn một chiếc hộ chiếu Mỹ giả và ra lệnh: ngày mai cô phải trao cái này cho một nữ điệp viên khác. Đây là mệnh lệnh từ Moscow. Cầm chiếc hộ chiếu trên tay, Anna bước ra khỏi quán. Lúc này bản năng sinh tồn trỗi dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Cô biết mình đã bị lộ. Thay vì về nhà, Anna lao ngay vào một cửa hàng điện thoại. Cô mua một chiếc điện thoại cục gạch dùng một lần và thẻ sim giác. Cô đăng ký tên giả là Aren Kusov. Cô gọi khẩn cấp về Moscow cho cha mình, ông Vasily Kuchenko. Và cuộc hội thoại ngắn gọn đầy sợ hãi ấy đã bị FBI nghe lén toàn bộ. Bố, con gặp một người tên là Roman. Hắn đưa hộ chiếu, quy trình này lạ lắm. Đầu dây bên kia, người cha, một cựu trùm tình báo, thét lên: bỏ ngay, đừng giao cái gì cả, đó là cái bẫy, vứt hộ chiếu đi và đến đồn cảnh sát đầu thú ngay lập tức. Bạn thấy đấy, FBI đã tính toán sai một nước cờ. Họ không ngờ Anna lại gọi điện về nhà. Nhưng chính hành động mua điện thoại rác và cuộc gọi hoảng loạn đó là bằng chứng không thể chối cãi, tố cáo cô không phải là một doanh nhân bình thường. Anna làm theo lời cha, mang theo hộ chiếu đến đồn cảnh sát để giao nộp, hòng thoát tội. Nhưng cảnh sát New York và FBI đã chờ sẵn ở đó. Ngày 27 tháng 6 năm 2010, chiếc còng số 8 lạnh ngắt bập vào tay, bông hồng lửa. Anna và 9 điệp viên khác bị bắt, nhưng thay vì một phiên tòa kéo dài, công chúng được chứng kiến một màn kết thúc nhanh gọn. Ngày 9 tháng 7 năm 2010 tại sân bay Viên của Áo, hai chiếc máy bay, một của Mỹ, một của Nga đậu đối diện nhau. Đó là màn trao đổi điệp viên lớn nhất từ thời chiến tranh lạnh. 10 điệp viên Nga đổi lấy 4 tù nhân phương Tây. Nhưng câu chuyện của Anna chưa kết thúc ở đó. Khi trở về Nga, cô không lui về ở ẩn. Anna Chapman lột xác, cô trở thành người mẫu, MC truyền hình, gương mặt đại diện thương hiệu. Cô tận dụng sự nổi tiếng từ vụ scandal để xây dựng đế chế truyền thông riêng. Từ một tài sản bí mật, cô trở thành sản phẩm giải trí. Người ta tung hô cô là biểu tượng yêu nước, nhưng cũng có người nhìn cô như một con tốt thí trên bàn cờ chính trị. Sự hào nhoáng đó liệu có che lấp được nỗi sợ hãi của những ngày bị FBI theo dõi? Khi tấm màn nhung khép lại, câu chuyện về Anna Chapman để lại cho tôi một suy nghĩ sâu sắc về cái giá của sự lựa chọn. Anna là một người phụ nữ tài năng. Cô có thể đã là một doanh nhân thành đạt, một người tự do. Nhưng cô đã chọn sống một cuộc đời hai mặt, sống trong thế giới tình báo, nghĩa là bạn không bao giờ là chính mình trọn vẹn. Mỗi nụ cười, mỗi mối quan hệ đều có thể là một phần của nhiệm vụ. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta một điều quý giá, đó là sự tự do được sống thật. Chúng ta không phải đeo mặt nạ để đối phó với FBI, nhưng đôi khi áp lực xã hội cũng khiến ta phải diễn những vai không phải là của mình. Anna đã trở về quê hương như một người hùng, nhưng có lẽ chỉ mình cô mới biết được cái giá thực sự của những năm tháng thanh xuân chìm trong lừa dối và nơm nớp lo sợ. Đó là toàn bộ hồ sơ về điệp viên Anna Chapman, bông hồng lửa với những nghiệp vụ tình báo vừa hiện đại vừa đầy lỗ hổng. Các bạn nghĩ sao về nhân vật này? Một điệp viên lỗi lạc hay một nạn nhân của thời cuộc? Hãy để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Nếu video này mang lại cho bạn những phút giây hồi hộp và kiến thức thú vị thì các bạn đừng tiếc một like và nhấn nút đăng ký kênh Lật Mở Hồ Sơ Mật Studio của chúng tôi. Đừng quên bấm chuông để là người đầu tiên xem được những hồ sơ tuyệt mật tiếp theo.